Chúng tôi mời quý vị đến thăm nhà máy Z111 ở xã Hoàng Trung, huyện Hoàng Hóa của Thanh Hóa. Đây là một trong những nhà máy sản xuất súng bộ binh hàng đầu Việt Nam hiện nay với quy mô lớn. Một năm thì có thể sản xuất hàng chục ngàn khẩu súng các loại, đáp ứng nhu cầu trang bị vũ khí cho quân đội ta trong thời đại mới. Vậy thì bên trong nhà máy sản xuất súng lớn nhất Việt Nam sẽ trông như thế nào? Phóng viên Nguyệt Anh sẽ giúp quý vị tìm hiểu ngay sau đây ạ. Chào buổi sáng chị Nguyệt Anh. Chào buổi sáng quý vị ạ. Sáng nay thì tôi có vinh hạnh được có mặt ở nhà máy sản xuất súng lớn nhất ở nước ta. Nhà máy này rộng tới 41,3 ha, có 1.000 cán bộ công nhân viên và có tới 700 người trực tiếp tham gia vào công việc sản xuất. Em chào buổi sáng các anh ạ. Anh cho em hỏi là cái công việc sản xuất ở nhà máy mình thì gồm những công đoạn nào ạ? Công việc sản xuất của nhà máy mình gồm những công đoạn là từ vật liệu phôi đầu vào cho đến sản phẩm đầu ra. Thì từ vật liệu phôi đầu vào thì chúng tôi sẽ có một bộ phận là gọi là kiểm tra vật liệu. Sau khi vật liệu đạt yêu cầu ấy thì tạo phôi đã tạo xong thì đem vào gia công cắt gọt và gia công rèn dập các thứ. Nếu đạt yêu cầu chúng tôi bắt đầu mới cho di chuyển sang bước gọi là xử lý nhiệt, xử lý bề mặt, sau đó di chuyển sang bên phủ lắp đến công đoạn bảo quản nhập kho thì là chúng tôi đã hoàn thành sản phẩm. Hiện nay thì nhà máy của mình chủ yếu là sản xuất loại súng gì và một năm thì có thể sản xuất được bao nhiêu loại? Hiện tại là nhà máy chia làm hai phân khu, thì một khu ở khu B ở thành phố Thanh Hóa chúng tôi đang sản xuất là các loại vũ khí từ súng ngắn đến súng tiểu liên, súng đại liên và súng trọng liên. Nếu mà cứ đổi là AK thì là một năm sẽ rất là 7.000 khẩu. Khu dây chuyền sản xuất dự án khu binh này, khu mới thì chúng tôi đang sản xuất là súng Galil 31 hoặc 32 do Israel chuyển giao. Năng suất là một năm là 25.000 khẩu một năm. Là một con số rất là lớn. Em cảm ơn anh. Khi mà nhắc đến súng tiểu liên AK thì nghe đã thấy là quen thuộc và hiện đại lắm rồi đúng không ạ? Thế mà bây giờ còn có một dòng được cải tiến và còn hiện đại hơn nữa. Nghe thôi thì đã thấy tò mò và hấp dẫn rồi. Trên đây tôi đang là một khẩu súng thế hệ mới được nghiên cứu sản xuất vài năm trở lại đây. Với nhận diện ở bên ngoài thì nó khác gì so với dòng thế hệ cũ ạ? Nó khác hơn là nó được bố trí nhiều cái dây Picatinny để lắp phụ kiện. Với cái dây này thì có thể lắp được chân trung liên này, súng phóng lựu 40 mm này, tay cầm phụ. Còn đây là kính ngắm điểm đỏ. Súng này nó có một cái nữa là nó ngắm bằng lỗ ngắm, mà lỗ ngắm gần mắt thì chiến sĩ hay là người dùng lấy đường ngắm rất là nhanh. Báng thì được gập vào đây qua một cơ cấu hỗ trợ gập báng. Cái tì vai này bằng cao su ấy nó sẽ giảm giật rất là nhiều mà nó êm hơn. Súng này thì được lắp lẫn 100% chi tiết, bảo quản bằng dầu, rất là thuận tiện trong sử dụng. Anh có thể hướng dẫn em để lắp thành một cây súng được không ạ? Lắp lần lượt cái này trước, không rất công trước. Kéo về sau. Rồi, ấn vào cái dãy này, ấn xuống, đẩy lên. Rồi. Đến cái này đúng không ạ? Đúng rồi. Rồi, dãy này. Rồi, em ấn xuống. Đúng rồi, kéo. Đường đúng không ạ? Anh nhắc ra giúp em. Vâng, em cảm ơn anh. Những khẩu súng sau khi mà được lắp xong như thế này thì sẽ được mang đi bắn kiểm tra sản xuất trước khi đưa vào sử dụng. Nhà máy Z111 thì có hai trường bắn là trường bắn 100m và trường bắn 25m. Các trường bắn thì được trang bị hệ thống đảm bảo an toàn và các thiết bị đo kiểm cũng như là hệ thống báo bia đồng bộ để phục vụ cho việc bắn kiểm tra sản xuất. Chuẩn bị súng. Súng xong. Bắn. Tháo súng an toàn. Anh ạ, anh ơi cho em hỏi là trong cái quá trình mà bắn kiểm tra sản xuất thì như thế nào gọi là đạt yêu cầu ạ? Cái quá trình mà bắn kiểm tra sản xuất ấy, thì nó có hai phần. Phần đầu tiên là bắn kiểm tra chuyển động. Phần thứ hai là bắn kiểm tra chính xác. Trong cái quá trình mà bắn kiểm tra chuyển động thì không bị kẹt đạn này. Cơ cấu hoạt động bình thường, không hóc tắc, không xảy ra vấn đề lỗi kỹ thuật thì được gọi là đạt. Thế thì với xạ thủ của mình thì một ngày sẽ bắn kiểm tra sản xuất trung bình khoảng bao nhiêu khẩu súng á? Xạ thủ thì sẽ hoạt động theo nhóm 3 người. Dạ vâng. Trung bình một ngày bọn mình sẽ bắn kiểm tra chuyển động và chính xác từ 60 đến 100 khẩu. Dạ vâng. Cái này thì cũng còn tùy vào tiến độ sản xuất cũng như là yêu cầu thực tế của đơn vị. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Anh
nói sau khi mà đã bắn kiểm tra sản xuất thì trên thực tế sẽ đem lại hiệu quả như thế nào ạ? Súng sau khi sản xuất ra mà bắn kiểm tra ở 100 m như các bạn thấy là ở trên bia đây, những khẩu súng như thế này là đạt độ chính xác. Khi mà đến tay chiến sĩ dùng thì khẩu súng nó có ổn định về đường ngắm. Tại vì khẩu súng nó được quy chuẩn rồi, nó có độ chính xác rồi thì lúc mà thao tác nó sẽ nhanh hơn, đường ngắm sẽ nhanh hơn. Rồi, bắn này. Đây là những khẩu súng đã được bắn kiểm tra sản xuất xong và chuẩn bị đưa vào sử dụng. Thì với chức năng và nhiệm vụ là sản xuất và sửa chữa súng bộ binh, sau 60 năm xây dựng và phát triển thì đến nay nhà máy Z111 đã làm chủ được công nghệ sản xuất. Nhà máy Z111 hiện nay thì được đầu tư theo dây chuyền hiện đại và tiên tiến của Israel. Và việc sản xuất này thì góp phần vào việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cũng như là có thể ứng phó trong mọi tình huống. Vâng, cảm ơn chị Nguyệt Anh đã giúp chúng tôi biết được về quy trình sản xuất súng tại Việt Nam. Phải nói là nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam thì đã có những bước phát triển mạnh mẽ trong những năm gần đây. Chúng ta đã tự chủ sản xuất được các loại súng có thể sánh ngang với nhiều nhà máy hàng đầu trên thế giới.